Xin kính chào quý vị. Trong tháng 5 năm 2026, xuất khẩu cá tra Việt Nam đạt 190 triệu đô la Mỹ, tăng 1% so với cùng kỳ năm trước. Lũy kế 5 tháng đầu năm 2026, kim ngạch xuất khẩu cá tra đạt 910 triệu đô la Mỹ, tăng 13%, cho thấy ngành hàng này vẫn duy trì đà tăng trưởng tích cực dù diễn biến tại các thị trường có sự phân hóa rõ rệt. Trung Quốc tiếp tục là thị trường nhập khẩu cá tra lớn nhất của Việt Nam. Tháng 5 năm 2026, xuất khẩu sang thị trường này đạt 49 triệu đô la Mỹ, tăng 12% so với cùng kỳ. Lũy kế 5 tháng đầu năm đạt 246 triệu đô la Mỹ, tăng mạnh 43%. Mức tăng trưởng hai chữ số trong cả tháng 5 và lũy kế 5 tháng cho thấy nhu cầu tại thị trường Trung Quốc vẫn duy trì đà phát triển ổn định, trở thành động lực quan trọng thúc đẩy tăng trưởng chung của ngành cá tra Việt Nam trong năm 2026. Xuất khẩu cá tra sang thị trường Mỹ tiếp tục giảm trong tháng 5, chỉ đạt 31 triệu đô la Mỹ, giảm 24% so với cùng kỳ. Mặc dù có dấu hiệu tăng nhẹ trong tháng 4, nhưng lũy kế 5 tháng vẫn giảm 4%, chỉ đạt 137 triệu đô la Mỹ. Trong khi đó, thị trường Brazil ghi nhận tín hiệu tích cực hơn khi kim ngạch tháng 5 đạt 17 triệu đô la Mỹ, tăng 2%. Tuy nhiên, tính chung 5 tháng đầu năm, xuất khẩu sang thị trường này vẫn đạt 74 triệu đô la Mỹ, giảm 5%, cho thấy đà phục hồi chưa thực sự rõ nét. Xuất khẩu cá tra sang khối CPTPP trong tháng 5 đạt 34 triệu đô la Mỹ, tăng 11%. Lũy kế 5 tháng đạt 161 triệu đô la Mỹ, tăng 19%. Đây là khối thị trường tiếp tục là một khu vực duy trì được đà tăng ổn định của cá tra Việt Nam. Trái với xu hướng tăng của CPTPP, xuất khẩu cá tra sang EU tiếp tục suy giảm. Trong tháng 5, kim ngạch xuất khẩu sang khối này chỉ đạt 14 triệu đô la Mỹ, giảm 13% so với cùng kỳ. Lũy kế 5 tháng đầu năm đạt 71 triệu đô la Mỹ, giảm tròn 6%. Về cơ cấu sản phẩm, trong đó sản phẩm cá tra phi lê đông lạnh đạt 751 triệu đô la Mỹ. Ngược lại, nhóm cá tra giá trị gia tăng mã HS16 chỉ đạt 16 triệu đô la Mỹ, chỉ khoảng 2% tổng kim ngạch và giảm 22%. Diễn biến xuất khẩu cá tra trong 5 tháng đầu năm 2026 cho thấy sự phân hóa ngày càng rõ giữa các thị trường. Thị trường Trung Quốc vẫn dẫn đầu kim ngạch nhập khẩu cá tra Việt Nam với mức tăng 43%, đóng góp đáng kể vào mức tăng trưởng chung 13% của toàn ngành. Trong khi đó, khối CPTPP tiếp tục khẳng định vai trò là khu vực thị trường tiềm năng nhờ nhu cầu ổn định tại các thị trường như Mexico, Anh và Nhật Bản. Ngược lại, Mỹ và EU vẫn đối mặt với nhiều thách thức khi nhu cầu tiêu thụ chưa phục hồi hoàn toàn, khiến kim ngạch xuất khẩu sang hai thị trường này tiếp tục giảm. Đáng chú ý, cơ cấu xuất khẩu cá tra vẫn phụ thuộc lớn vào sản phẩm phi lê đông lạnh, trong khi nhóm sản phẩm chế biến giá trị gia tăng còn chiếm tỷ trọng rất thấp. Các doanh nghiệp chế biến và xuất khẩu cá tra cần đẩy mạnh phát triển các sản phẩm cá tra giá trị gia tăng để bắt kịp xu hướng ưu chuộng các sản phẩm tiện lợi tại các thị trường lớn như Mỹ, EU và Nhật Bản. Trong bối cảnh thị trường thế giới còn nhiều biến động, việc mở rộng thị trường ngoài các khu vực truyền thống, tận dụng các ưu đãi từ các FTA và đẩy mạnh phát triển sản phẩm giá trị gia tăng sẽ là những yếu tố quan trọng giúp ngành cá tra nâng cao giá trị xuất khẩu và giảm thiểu rủi ro phụ thuộc vào một số thị trường lớn. Cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe.